Đây là bé bánh bao gần 4 năm tuổi. Mẹ của ba đứa này nha, ba đứa này là con của nó. Nãy giờ nó gọi nó gãi cho con nó. Con này có hiếu. Buổi tối nó hay quậy bởi vì cột nó lại nha cả nhà. Ba con này nó ngoan. Còn hai con trước nữa, hai con trước con này nó quậy hai con trước rồi ra đâm ra phải cột nó lại. Mẹ ơi, Nằm chéo chân thấy ghét lắm. mẹ coi phim nhiều quá cái nó nhắn cho mẹ luôn hả? Bạch à, Kêu mẹ coi cái gì mà Bạch ơi, qua mẹ nữ đế giả qua đây chơi. nhớ để Bạch ơi, tâm nguyện. quậy hai con trước á, nó nghe tiếng hai con trước là nó vậy đó. Ngủ à, ngủ à. Con này lỗ tai cụp dễ thương lắm.